Vì em tôi mới biết yêu thương là gì, nghe nỗi nhớ không tên là kỳ. Nhớ em chợt bật khóc rồi lại cười như người vô tri. Ngày mai tôi sẽ nhớ em khi thức dậy, tôi sẽ nhắn yêu em mỗi ngày. Giữ thật chặt đôi tay vì được có em coi như vận may. Nguyện giữ nơi tim này. Anh Dũng. Em có pha trà tắc cho anh á. Lát anh uống nha. Ừ, anh cảm ơn. Lát em muốn đi ăn mực nướng sa tế. Anh đi chợ với em nha. Được chứ, chờ anh tắm sơ qua cái đã nha. Mà anh học trường nào ở Anh vậy? Tài chính ở Đại học Thánh Andrews. Vậy là tháng 9. Chỉ còn 2 tuần nữa. Sao anh không nói sớm với em? Không phải là anh giấu, chỉ là chưa biết nói sao. Anh có visa rồi đúng không? Ừ. Vậy chuyện tụi mình anh tính sao? Anh không nhất thiết phải đi du học. Ở đây thiếu gì việc làm. Không đi du học cũng đâu có sao đâu. Đời mình có nhiều con đường để lựa chọn mà. Em quên một số chuyện cần phải làm. Em về trước nha. Không đi chơi hả? Ừ. Có chuyện gì sao? Anh Trung mới vừa gặp tao. Anh bảo tao chủ động rời xa anh Dũng. Tao còn biết thêm một chuyện. Anh Dũng sắp đi du học rồi. Rồi bây giờ mày tính làm sao? Tao cũng không biết nữa. Tao thấy anh cứ dửng dưng sao á.
Từ chuyện đó cho tới chuyện tình cảm của tụi tao, anh chưa từng chủ động chia sẻ bất kỳ chuyện gì. Sao tao có cảm giác tao cứ như người ngoài trong cuộc đời của anh vậy á? Còn mày thì sao? Đi chơi với chị Ngọc Anh đi. Tao nghĩ tao ổn mà. Tao không phải kiểu có trăng quên đèn đâu. Tao có thiếu gì thời gian dành cho chị Ngọc Anh. Hôm nay tao ở đây với mày cả ngày nha. Tối ngủ đây với tao luôn đi, thì mới đủ thành ý. Ừ, miễn là bạn của tôi vui. Ây da, đau con quỷ. Đợi xíu, tao đi cắt đồ. Ừ. Hai đứa coi đi. Hợp đồng thuê đất vẫn còn 4 năm, nhưng mà không ảnh hưởng tới việc kinh doanh của quán đâu. Với lại đây cũng chỉ là bản demo hợp đồng thôi. Em cứ coi, nếu cần trao đổi gì thêm hay bổ sung thì nói anh. Mấy bạn nhân viên ở quán làm với anh từ lúc quán mới mở tới bây giờ. Mấy bạn siêng năng và tốt bụng lắm. Nếu được thì anh hy vọng là em sẽ giữ mấy bạn lại, ít nhất là trong thời gian đầu để ổn định. Còn sau đó thì tùy tụi em. Mà anh cũng nghĩ là em cũng khoan ký vội. Cứ qua quán thêm coi vài lần nữa, rồi sau đó ký cũng không sao. Anh tính xây dựng quán xong anh đi đâu? Anh cũng không biết. Nhưng mà chắc là anh sẽ đi đâu đó cũng tới lúc anh dành thời gian cho bản thân mình rồi. Hai đứa có coi đi, anh đi trước nha. Mày tính ở lại đây thiệt hả? Ừ. Tao thích không khí ở đây. Sài Gòn thì ồn ào quá, nó làm tao thở không được. Nhưng mà anh Dũng sắp đi du học rồi. Mày ở đây một mình liệu có ổn không? Hay là mày về Sài Gòn với tao đi, bắt đầu lại. Bắt đầu lại? Tao còn bao nhiêu lần nữa để bắt đầu lại? Ba mẹ mất, tao đã trốn tránh một lần rồi. Tao muốn thử một lần đối diện, không trốn tránh nữa. Tao muốn mời mày làm quản lý quán cà phê của tao. Gì? Ở đây cũng gần nhà chị Ngọc Anh. Tao biết mày lo cho tao, nhưng tao cũng chỉ có một mình mày là bạn. Ừ, mày mà gục một lần nữa là tao lấy cái gối đập vô mặt mày đó. Thôi bé bột đừng buồn nữa nha. Ừ. Đã ta sắp có quán cà phê rồi ta. Đâu ta coi với. Cho mượn coi, người ta sắp lên làm quản lý rồi đây nè. Sau này chắc tôi không dám yêu xa nữa đâu. Yêu xa chỉ toàn bị phản bội thôi. Biết đâu cũng là yêu xa, nhưng với tôi nó khác thì sao? Tôi sẵn sàng chờ đợi. Nếu đó là điều đúng đắn, tôi sẽ không bỏ cuộc. Tôi không thích những lời nói suông. Anh thương thiệt, không phải là kiểu thương mơ hồ. Anh đang cố gắng để trở thành người phù hợp mà. Anh đeo lục lạc của em vô điện thoại thì tức là anh đã làm mèo của em, còn em là chủ. Sau này nhất định phải thương anh hơn đấy nha. Anh sẽ không thể nào mà buông tay em được, cho dù đó là vì bất cứ ai. Dù cho ngoài kia có khó khăn cỡ nào, có lời ra tiếng vào, thì anh vẫn sẽ chọn em, là sự lựa chọn đúng đắn của mình. Sóng gió càng lớn
Anh càng muốn bám chặt em hơn, để bảo vệ em, không cho em rời xa anh. Anh đã sẵn sàng để trải qua mọi thử thách. Em chỉ cần yên tâm mà yêu anh thôi. Tim tôi ngẩn ngơ yêu em từ ngày đầu tiên, bên em từng ngày bình yên. Anh hai. Mình nói chuyện một lúc được không? Nói đi. Em muốn nói chuyện nghiêm túc về chuyện du học. Em đã suy nghĩ kỹ. Em muốn học cao học ở trong nước, nghiêm túc. Em sẽ vừa học vừa làm, không trốn tránh trách nhiệm nữa. Em chỉ xin phép anh hai cho em đi con đường mà mình đã chọn. Mày giỡn với anh hả? Không, em không muốn đi du học nữa. Mày nói là anh nghe coi. Em đã suy nghĩ rất nhiều. Em biết du học là một cơ hội lớn, là ước mơ của rất nhiều người. Nhưng em nhận ra rằng là mình không phù hợp. Em không muốn sống cuộc sống do người khác vạch sẵn ra cho mình nữa. Vạch sẵn? Cái mày nói là vạch sẵn là công sức của tao với nội, đã cày cuốc biết bao nhiêu thứ để mày có được cái tương lai này. Giờ mày không thích nữa thì mày đập đổ hết tất cả vậy đó hả? Em hiểu và em biết ơn anh lắm. Nhưng mà em cũng có quyền được lựa chọn con đường của riêng mình chứ. Em sẽ ở lại. Em sẽ nghiêm túc học cao học ở trong nước. Em không chơi bời nữa. Em sẽ học hành thật đàng hoàng và chăm chỉ. Em chỉ xin phép anh hai cho phép em được ở đây làm lại. Làm lại? Mày không muốn đi du học là do thằng Việt đúng không? Không phải chỉ do Việt. Nhưng Việt giúp em nhận ra rằng em sống nhưng chưa thực sự bao giờ biết mình muốn gì hay cần gì. Đối với em, Việt là hạnh phúc. Và em muốn lựa chọn hạnh phúc. Hạnh phúc? Cái tình yêu chớp nhoáng đó mà mày gọi là hạnh phúc? Còn tương lai của mày á thì mày vứt như một đống rác vậy đó hả? Chưa chắc đi du học về đã có tương lai sáng lạn hơn khi học ở trong nước đâu anh hai à. Tất cả những điều đó là điều mà anh muốn, chứ không phải là em muốn. Mày nói cái gì? Vậy sao từ đầu mày không từ chối? Sao mày không nói như vậy ngay từ đầu? Sao bây giờ lại vì một người mà mày đập đổ hết tất cả? Tao với nội đã phải cày cuốc biết bao nhiêu để mày có được cái cơ hội này. Giờ mày không thích thì mày quay lưng, rồi nói như là tao đang ép mày vậy hả? Tại lúc đó em chỉ nghĩ sống là để làm hài lòng người khác, nên em không nghĩ tới chuyện mình muốn gì. Nhưng bây giờ em nhận ra rằng sống như vậy không được gọi là sống, mà chỉ được gọi là đang tồn tại. Anh muốn em có bằng cấp, có tiền, có danh vọng, nhưng em chưa bao giờ thấy mình thực sự được sống cả. Em cảm thấy nghẹt thở trước những áp đặt của anh. Em không muốn sống cuộc đời đó nữa. Rốt cuộc bây giờ mày muốn cái gì? Ở lại đây yêu đương nhăn nhít với cái thằng đó, trong khi mày không biết được tương lai cái tình yêu đó sẽ được bao lâu.
Ít nhất đó là điều em muốn. Lần đầu tiên trong đời em biết mình muốn gì. Ít nhất em biết mình sống vì điều gì, và em cảm thấy hạnh phúc vì điều đó. Mày ích kỷ lắm Dũng. Mày không xứng đáng với những gì mà gia đình đã dành cho mày. Mày chỉ sống để thỏa mãn cái cảm xúc tạm bợ đốn mạc đó của mày thôi. Đó không phải là cảm xúc tạm bợ hay đốn mạc. Đó là tình yêu. Lần đầu tiên em dám sống thật với trái tim mình. Mỗi lần làm theo kỳ vọng của anh, em cảm giác như mình chết đi thêm một chút vậy. Em cảm tưởng mình sinh ra như một cái máy được lập trình sẵn để ai kêu gì làm nấy. Em không muốn sống cuộc đời đó nữa. Em xin anh đây. Rồi, vậy giờ mày muốn cái gì? Ở lại đây bán cà phê, bám vào cái homestay lụp xụp này nè. Ngày nào mà hên á thì được vài khách, còn ngày nào mà ế thì không có một bóng người. Em sẽ làm nhiều hơn thế. Em sẽ đi học rồi sẽ đi làm. Em hứa với anh hai, em sẽ không tự hủy hoại cuộc đời mình đâu. Nhưng còn chuyện du học, em cảm thấy mình không phù hợp, ít nhất là ở thời điểm hiện tại. Không, tao không cho phép. Mày bắt buộc phải hoàn thành những thứ mà chính bản thân mày đã bắt đầu. Mày tưởng cuộc sống này dễ dàng lắm hả? Tao với nội cực khổ như thế nào mày thừa sức biết mà. Tao cày cuốc như một con chó chỉ để lo cho mày ăn học. Rồi bây giờ sao? Mày không thích nữa thì mày quay lưng, giống như mày đang tát thẳng vào mặt thằng anh mày vậy. Mặt tao đây này, mày tát đi. Mày bỏ tất cả chỉ vì một thằng con trai. Mày phải đi du học, phải tốt nghiệp, phải có công việc đàng hoàng, lấy vợ sinh con, sống như một người bình thường. Đó mới là ước mơ của bao nhiêu con người. Trong đó còn là mồ hôi công sức bao nhiêu năm trời của tao nữa Dũng. Mày không hiểu được đâu Dũng. Cả cuộc đời này mày cũng không hiểu được đâu Dũng. Đúng. Đó là tương lai mà rất nhiều người mơ ước. Nhưng người mơ không phải là em. Tất cả những điều đó là điều mà anh cần, là điều mà người khác cần, là điều mà anh áp đặt lên em. Nhưng còn em thì em xin lỗi anh hai. Em không cần. Nội, Nội dạy con rồi mà. Ở trong nhà này á, đừng có ai nói cái chữ không cần với nhau. Con nói mấy cái lời đó, lỡ người khác nghe được, người ta bị tổn thương cỡ nào con biết không? Dạ, con xin lỗi nội. Đừng có dùng cái lời cay nghiệt đối với người trong nhà.
Thằng Trung đó, anh hai của con đó, nó vì cái gia đình này nè mà bỏ gần như cả cái tuổi thơ của nó. Đâu phải là nó không có ước mơ đâu, nhưng mà nó chọn ở lại để làm cái chỗ dựa cho con, để con bước tiếp, để lỡ mà con có té ngã cũng còn có gia đình ở đằng sau. Nội cũng không có ép buộc con phải theo con đường của anh con muốn. Nội chỉ mong là con phải sống một cuộc đời tử tế, đừng có lúc nào cũng chứng tỏ là mình đúng, luôn luôn chống đối. Nhưng nếu con không muốn đi, nếu con chỉ muốn ở lại để sống cuộc đời cho riêng mình, thì con cứ sống, miễn sao con đừng có sống trong bực dọc thù hằn là được rồi. Đừng có làm tổn thương những người thực sự yêu thương con. vậy bây giờ con nên làm gì hả nội? Tự con quyết định đi. Nội cũng không còn sống được bao lâu đâu. Trước sau gì nội cũng theo ba con thôi. Lúc đó mà không có nội đó hả, đừng có than thở trách móc. Nội về nó bóp cổ đó nghe không? Nội toàn nói bậy bạ gì đâu không á. Cô cũng biết mà, anh hai con là không có ý xấu, nhưng mà chỉ vì nó sống khổ quen rồi, thành ra nó muốn những người mà khổ á thì mới nên người. Nghe lời nội đi, xin lỗi anh hai con một tiếng đi. Cô đáng là cái gì đâu con, nghe chưa? Nghe lời nội dặn nghe chưa? Dạ. Con làm gì vậy? Con làm như vậy để làm gì vậy Trung? Con chỉ muốn tốt cho nó thôi nội. Con sợ nó đi lạc đường. Con chỉ sợ nó giống như con thôi nội. Giống con hả? Hay là con sợ nó đang trở thành phiên bản thứ hai của con như hồi xưa vậy? Con sợ quá khứ sẽ lặp lại một lần nữa. Con không muốn nhìn thấy nội phải chịu nhục nhã bất cứ một lần nào nữa hết á. Con đừng có tưởng chuyện ngày đó nội không biết chuyện con với thằng Tú Xanh. Nội chỉ không nói thôi. Nội chờ một ngày con đủ can đảm để sống thật cho chính mình. Nhưng mà con tự chôn nó đi, coi như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Sống như vậy con có thật sự thấy hạnh phúc không? Con không dám nội ơi. Con sợ. Con sợ lắm nội. Nội già rồi Trung ơi. Nội có sống được bao lâu đâu. Người ta có chửi đi nữa thì cũng giống như gió thổi qua tai thôi. Người ta đâu có sống cho cuộc đời của mình. Cái mà nội sợ đó là hai đứa con sống một cuộc đời mà họ muốn, không dám là chính mình, không dám tự cho mình được hạnh phúc. Con nói con sợ nó hối hận hả? Nội nói cho con biết nha, cái người mà hối hận nhiều nhất đó là cái người đang ngồi trước mặt nội đây nè. Bây giờ nó đã sống thật với nó rồi, con đừng có cản. Hãy để cho nó lớn lên, đừng có bắt nó phải khép nép thu mình giống như con vậy đó. Con đâu có quyền lựa chọn đâu nội. Nếu như mà hồi đó
con sống thật với bản thân con, thì hai đứa con đâu có tương lai đâu hả nội? Chuyện ngày xưa nó qua rồi. Tại sao con cứ để ảnh hưởng tới tương lai của con vậy? Tại sao cứ bắt bản thân mình không muốn sống cuộc đời của mình, cứ phải sống như vậy, sống như người khác? Khác nào con tự hủy hoại chính bản thân con. Mình sinh ra là để được sống hạnh phúc mà. Nếu mà con thật sự thương nó, hãy để cho nó chọn con đường của nó đi. Dầu cho con có lo lắng sợ hãi hay như thế nào đi nữa, nhưng con phải tin rằng nó mạnh mẽ sống cuộc đời của nó, không phải của con. Con là anh hai, là chỗ nó tin cậy nhiều nhất. Nếu mà con nghĩ con giữ nó an toàn ở trong một cái lòng, chẳng khác nào chính con đã nhốt nó trong cái sự bất hạnh mà đau thương. Thật ra nội cũng không muốn nói điều này để làm tổn thương con, nhưng con phải tha thứ cho bản thân mình. Chuyện đó nó đã qua rồi. Cái điều đó con không muốn, mà con cũng không thay đổi được quá khứ đâu. Trung, nghe lời nội. Suy nghĩ lại nha con. Bà biết dạy cháu không hả? Đem cái bệnh hoạn đó mà lây cho thằng Tú rồi kìa. Con trai mà đi ôm ấp hung hít, thuần phong mỹ tục ở đâu? Nếu bà tự thấy già rồi không dạy được nó thì bà nên cho nó vô trại mồ côi. Còn không thôi đem vô trại giáo dưỡng, chứ đừng để nó ra ngoài đời mà phá nát gia đình của người ta. Tụi nó còn nhỏ lắm, còn tương lai sau này nữa. Rồi nó đi ra ngoài đời, người ta chửi nó trên đầu chửi xuống, nhục lắm. Sao sống nổi? Tôi chỉ muốn con tôi sống như mấy đứa nhỏ khác, chứ không phải sống trong đau khổ. Từ nay về sau, thằng Trung mà tìm thằng Tú một lần nữa thì đừng trách tôi làm lớn chuyện. Dù bà có lớn tuổi cỡ nào đi nữa thì tôi cũng không nể nang bà đâu. Anh Trung nè, hay là mình trốn đi đâu đó một thời gian, đến một nơi ở mới, vừa học vừa làm, rồi khi nào ổn em sẽ quay về. Lúc đó chắc mẹ sẽ không còn lý do gì cấm cản tụi mình nữa đâu. Chỉ cần đi với anh, em không sợ gì hết. Anh không đi được. Anh còn nội, còn thằng Dũng nữa. Nếu như giờ mà tụi mình bỏ đi
chắc chắn mẹ em sẽ tìm tới nhà. Lúc đó người khổ vẫn là nội tôi em à. Đôi tim vẫn còn đang thao thức, Vậy là mình phải rời xa nhau hả? nhưng mà cứ song song hai ta chẳng chạm tới nhau. Chỉ có thể giữ ở mãi trong tim, mà chẳng thể bước cùng nhau suốt đời là duyên. Nhưng mà trời dẫu Sáng mai em phải đi với mẹ rồi, chắc là sẽ không quay về nữa đâu. tại sao yêu nhau mà cuộc đời chia cách hai ta, hai người ở hai nơi, đôi tim bỗng chốc hóa xa lạ. Trái tim mong manh như trang giấy, cứ dần dần sẽ nát rồi đây. Tình yêu vỡ tan rồi, biết khi nào cho nguôi. Đành phải quay lưng và lặng thầm bước đến nơi xa. Thôi thì mất nhau, nhưng mong rằng ta hạnh phúc. Trách sao trời cho đôi ta hai lối, đến đây rồi chẳng thể bước thì thôi. Chỉ còn cách đứng lại hơn là một bước đến.